Mình có con này nhé, bật lên treo rung. Khởi động lại liên tục, đấy, cứ nháy nháy và cứ rung liên tục. Mình khóa ra xem bị sao nhé. P555. Kẹp cái này nhé, xem có phải tận pin không. Cái này là một cái là kẹp vào mát này, kẹp vỏ này giữ tắt. Con cầu chì này nó kém này, giờ mình tiến hành câu tắt hết nó lại.